Xin chào tất cả các bạn. Đây là món khoai nấu chân giò. Đây là cái cây khoai mà nhà mình dỡ hôm vừa rồi. Tên nó là khoai gì mà anh lại quên mất. Khoai môn các bạn ạ. Khoai môn này mình chế biến như sau. Trước tiên thì mình xin phép các bạn hãy chia sẻ kênh cho mình, chia sẻ video này và đăng ký kênh cũng như bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất cứ video nào của mình về ẩm thực, văn hóa và cuộc sống ở Phú Yên các bạn nhé. Tiếp theo mình lại xin được phép được nói tiếp để chế biến món khoai môn nấu với cả món chân giò các bạn. Thì trước tiên mình phải làm như sau. Khoai môn như nhà mình đã dỡ, mình có thể gọt vỏ hoặc luộc qua bóc vỏ. Có hai cách để làm, một là gọt vỏ trực tiếp, hai là luộc rồi mình bóc vỏ. Sau đó mình rửa sạch để ra một bên. Chân giò này mình đã ninh qua, nói chung là cũng gần chín rồi các bạn ạ. Mình cho một chút nước thôi để ninh thôi. Và sau khi làm khoai đã xong rồi á, đã được rồi, thì ta bắt đầu cho khoai để xào lẫn với cái nước của chân giò heo. Đến khi nào mà nước của chân giò heo này ngấm vào khoai thì mình mới bắt đầu cho cái chân giò này vào. Cái món chân giò heo nấu khoai môn này nó rất là ngon và bổ dưỡng, đặc biệt là dành cho các chị mà đang mang bầu hoặc đã sinh con mà đang cho con bú, thì ăn món giò heo, móng giò heo này thì khả năng tăng sữa, lợi sữa để cho em bé vô cùng tốt các bạn ạ. Một món ăn ngon bổ dưỡng. Ngoài ra, những anh chị nào mà khô khớp thì ăn cái món móng giò này vào lại rất là tốt cho cái hệ xương khớp của mình các bạn ạ. Món giò heo nấu khoai môn, một món ăn tuyệt vời. Các bạn ơi, hãy chia sẻ giúp mình, hãy động viên mình bằng những cái nút like để mình có thêm động lực ra nhiều video hơn nữa. Và một điều nữa, mình vẫn nói đi nói lại rằng là kênh của mình được phát triển như ngày hôm nay đó chính là nhờ vào sự hỗ trợ, động viên của các bạn, những người đã đăng ký và những các bạn cũng chưa đăng ký kênh và vẫn thường xuyên xem kênh của mình. Nhưng dù sao, đó là sự ủng hộ của các bạn dành riêng cho mình xin cảm ơn. Về món khoai môn nấu chân giò hay còn gọi là giò heo, các bạn có thể cho rau gia vị như sau: hành, rau mùi tàu, hành lá. Sau khi mà nó đã chín nhừ rồi thì các bạn bắc ra thì các bạn cho đó. Đấy. Một món ăn rất là đơn giản, dễ làm mà vô cùng bổ dưỡng. Khoai nhà mình tự trồng, nó ra khá nhiều củ các bạn ạ. Mình cũng khá bất ngờ bởi vì không có chăm bón gì cả. Đó. Chân giò thì mình cũng đã ninh đến độ mà nó khá mềm rồi. Đây, tất cả nước của chân giò mình ninh chỉ là này nước thôi các bạn. Xin cảm ơn. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các món ăn sau.